Trong chuyến khám phá nước Nhật lần này, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về văn hóa, ẩm thực và lịch sử Nhật Bản qua những phương tiện giao thông độc đáo. Từ những phương tiện hiện đại nhất đến những phương tiện từ lâu đời. Đi qua mỗi địa phương, khán giả sẽ được ngắm nhìn và thưởng thức một nước Nhật độc đáo trong chuyến đi lần này cùng hai MC đặc biệt của chương trình. Đây là Tokyo! Và nơi bắt đầu cho hành trình lần này chính là thủ đô Tokyo. Minasan konnichiwa, Akari desu. Xin chào, tôi là Akari đến từ Nhật Bản và đã sinh sống ở Việt Nam được 7 năm rồi. Chào mọi người, mình tên là Akari, nghe em Akari đúng không? Minasan konnichiwa, Akari desu. Akari Nakatani đến từ Nhật Bản, nhưng cô đã có 7 năm sống và làm việc tại Việt Nam. Năm 2021, cô được chọn vào vai nữ chính của bộ phim điện ảnh Em và Trịnh. Và trong chuyến hành trình này, Akari sẽ giới thiệu đến với quý vị những phương tiện giao thông thú vị trên khắp nước Nhật. Và người đồng hành với Akari sẽ là một người Việt Nam đã sống ở Nhật 11 năm rồi. Đó chính là chị Trâm. Xin chào mọi người, xin chào Akari. Chào chị. Mình tên là Trang. Mình rất là vui được đồng hành cùng với Akari và tất cả mọi người đi khám phá Nhật Bản trong chuyến đi lần này nhá. Hôm nay Trang Miu, cô đã có khoảng thời gian sống 11 năm ở Nhật Bản, được nhiều khán giả yêu thích bởi các nội dung về cuộc sống hàng ngày tại Nhật Bản của mình. Chị Trang ơi, chị sống ở Nhật nhưng có nghe biết đến chuyến metro số 1 bến thành Suối Tiên ở thành phố Hồ Chí Minh không? Có. Ở Nhật thì chị đi rất là nhiều những cái phương tiện tàu điện ngầm rồi. Thế nhưng mà của Việt Nam thì chưa đi bao giờ. Chắc chắn là chị về chị sẽ cố gắng chị thử. Và đặc biệt hơn nữa là cái tuyến tàu này là do hữu nghị hợp tác giữa Việt Nam và Nhật Bản. Nên là mình càng háo hức hơn mọi người ơi. Em cũng chưa đi thử chuyến metro bến thành Suối Tiên, nhưng tàu điện ngầm đã có ở Nhật Bản từ rất lâu rồi đó chị. Nhật Bản cũng là nơi có chuyến tàu truyền ngầm lâu đời nhất Châu Á nữa. Chị cũng có nghe nói như thế. Bây giờ bọn mình sẽ lên tàu, bọn mình sẽ đi nó giống như một chuyến tàu thời gian và đi sẽ quay ngược về quá khứ. Mình cùng đi thôi. Đi thôi. Đây, ga Shibuya đấy. Một phương tiện lý tưởng và tuyệt vời để khám phá Tokyo có lẽ chính là tàu điện ngầm. Nếu tính từ trung tâm thành phố thì trong vòng bán kính 50 km, tổng chiều dài của tuyến tàu điện ngầm Tokyo đã lên đến 300 km. Cho nên sẽ không có gì bất ngờ nếu như nói đây là phương tiện đông đúc nhất của Tokyo. Bây giờ thì hãy cùng hai MC bắt đầu hành trình khám phá Tokyo bằng việc lên tuyến tàu điện ngầm có lịch sử lâu đời nhất, tuyến Ginza. Điểm khởi hành sẽ là ga Shibuya. Đẹp chưa này? Đây là ga. Sao nó mới thế nhở? Em nhở? Đúng đây rồi. còn lượn, uốn lượn, đúng lượn này. Chị thấy hay quá à. Giống chữ M quá. Đúng rồi. Chị có biết chữ M đó là M gì không? Đó là metro. M. Và chị có thể thấy rằng là cái ga này rất là mới. Nhưng mà thực sự thì ga này được xây dựng từ 96 năm trước rồi. 96 năm tuổi đấy mọi người. Đó, mà ga này thì được xây dựng lại 2 năm trước nên là mọi người có thể thấy được rằng nó là mới đúng không? Nó như thay một cái bộ áo mới rất là đẹp luôn á. Đó. Ga Shibuya là một trong những vị trí quan trọng của hạ tầng giao thông thủ đô Nhật Bản. Tuy là tàu điện ngầm nhưng do nằm trong khu vực thung lũng nên ga tàu của khu vực này lại nằm cao hơn mặt đất 5 mét. Cũng vì thế, nơi đây còn là một địa điểm check-in được nhiều du khách yêu thích. Từ ga Shibuya, hai MC sẽ khám phá tuyến Ginza, tuyến ga lâu đời nhất Nhật Bản. Và địa điểm dừng chân tiếp theo của hai MC là ga Ginza. Có thể đi lên khu mua sắm từ dưới lòng đất. Không chỉ mua sắm, mà tại đây du khách nước ngoài còn có thể mua được một món hàng rất đặc biệt. Tại khu vực hướng dẫn ở nhà ga chính của tuyến Tokyo Metro thì du khách nước ngoài có thể chọn mua loại vé tàu điện ngầm Tokyo Subway Ticket, có thể sử dụng bao nhiêu lần cũng được và phải trình passport để mua. Cái vé này thì chỉ có ưu đãi đặc biệt dành cho người nước ngoài thôi mọi người nhé. Và chắc chắn là Việt Nam mình là đến đây chơi thì cũng sẽ được hưởng như thế này. Và vé thì nó sẽ có 3 loại. Mình có thể di chuyển toàn tuyến Tokyo Subway này. Có loại vé 24 tiếng này, loại vé 48 tiếng, 72 tiếng và giá rất là rẻ. Loại 24 tiếng thì nó chỉ có 800 yên thôi. Và loại 48 tiếng là 1.200 yên.
72 tiếng là 1.500 yên, và riêng dành cho trẻ con từ 6 đến 11 tuổi thì giảm giá một nửa nhé mọi người. Rồi. Và bây giờ thì chính thức khám phá con phố Ginza nổi tiếng thế giới nào. Bên dưới khu phố sầm uất này chính là ga Ginza. Tàu đi qua đi lại ở dưới này đấy. Có nghĩa là trên mặt đất thì là ô tô với xe máy vẫn chạy bình thường. Các hãng thời trang luôn, hàng gì cũng thấy có luôn. Xin chào. Hết hồn luôn. Đây là anh Aoyagi. Akari có hẹn với anh Aoyagi để có thể anh sẽ giải thích về lịch sử của Tokyo đúng không? Bikkuriした. 今日よろしくお願いします。よろしくお願いします。今回銀座線を使っていろいろなところを回ると聞いたので、銀座線は東京で一番古い地下鉄ですから、その周辺もたくさん歴史的な場所があるんですよ。そういったところを今日は一緒に歩いていこうかなと思います。やった。Khoảng 400 năm trước, tại đây sản xuất đồng bạc, vì thế mà gọi là Ginza. Nơi đây cũng là nơi tập trung của những thương nhân giàu có. Ginza không chỉ nổi tiếng là khu mua sắm xa xỉ, khu phố đắt đỏ bậc nhất của Tokyo, mà đúng như anh Aoyagi đã chia sẻ, tuyến tàu Ginza đã hoạt động gần 100 năm, nên xung quanh nó có rất nhiều những địa điểm còn mang đậm dấu ấn lịch sử. Nào, hãy cùng theo chân họ khám phá những không gian còn đậm dấu ấn từ hàng trăm năm trước. Đi bộ khoảng 20 phút từ Ginza sẽ đến một nơi đầy cây xanh và yên tĩnh. Không khí trong lành nhờ. Đúng rồi ha chị. Hoàn toàn ở Ginza sầm uất vừa nãy nhờ. Đúng rồi ha. Ginza là một trung tâm thương mại sầm uất, còn ở đây thì không ngờ trong lòng của Tokyo mà lại có một cái khung cảnh nó đẹp mà nó lại kiểu siêu yên tĩnh như thế này luôn ý. Wow. Cái gì đấy? これは何ですか？これは桜田門といって、今から400年前に作られた江戸城というお城の門なんですよ。Thành Edo được xây dựng bởi tướng quân Tokugawa Ieyasu khi ngài tới Edo năm 1590. Trải qua nhiều thăng trầm lịch sử, tới năm 1869, nơi đây trở thành nơi ở của Thiên Hoàng, nguyên thủ quốc gia Nhật Bản. Đến năm 1948 thì đổi tên gọi là Hoàng cung. Kể từ khi trở thành Hoàng cung, một nửa diện tích của thành khoảng 230 hecta sẽ luôn mở cửa cho công chúng tham quan. Phần còn lại, một năm sẽ chỉ có 2 dịp để công chúng được phép tham quan là vào mùa xuân và mùa thu. この周りには普通の人も住んでたんですか？そうですね。江戸城の周りには、たくさんの、屋敷とか、人が住んでいて、でそこにはたくさんの庶民の暮らしがあったんですよ。なのでこの後その庶民の暮らしがどんなだったか行ってみましょう。見たいです。Nằm gần ga Kiyoshimi Shirakawa là bảo tàng Fukagawa Edo, là một nơi sẽ tái hiện lại cho du khách những trải nghiệm tuyệt vời về cuộc sống của người dân この場 thời 所は Edo. 今から300年前の侍の時代の庶民の生活が見れる場所ですよ。Bên trong nhìn thấy có rất là nhiều thứ kìa. Mọi người ơi, こちらです。 hết hồn luôn. 今から300年前の庶民の暮らしです。 Một cảm giác thật thú vị khi ngỡ như mình đang đứng trên và nhìn xuống dãy phố, với những ngôi nhà được tái hiện nguyên vẹn từ kiến trúc tới kích thước của thời Edo. Chị nhìn đây nè. Củ cải giống như thật luôn ấy chị. Nhìn nó như thật luôn này mọi người ơi. ここはね、八百屋さんです。 Cửa hàng bán rau, thảo nào toàn rau củ quả này, dưa ớt. ここが長屋って言っていろんな人がここで生活をしてるんですよ。ここは漁師さんの家です。だから。でこの部屋の大きさ、これは4畳半という広さです。4畳半の部屋に3人4人で生活しているなんていうこともあったんですよ。で江戸の町って、当時で
だいたい100万人ぐらい。他の外国だと例えばロンドンが86万で、パリが54万だったかな。まあそれに比べても江戸はもう当時で世界一の都市だったっていう100万で生活しているっていうような感じだったんですよね。Đây hiện tại thì đây là bàn uống nước. Còn khi nào đi ngủ thì mọi người sẽ phải cất gọn đi và mọi người rải chăn đệm ra ngủ, đúng không? Và trong cái góc đằng sau của em ấy ngồi kia là cái chỗ để chăn đệm các thứ. Nói chung là tất tần tật sinh hoạt của cả gia đình, đồ đạc các thứ để gói gọn đều trong cái diện tích hơn 7 mét vuông như thế này. Đây giống như cửa hàng đấy nhỉ? Giống như cửa hàng bán đồ ăn. でこの高い塔は日の見櫓と言いまして、遠くで火事が起こった時にこの上に上がってすぐに発見できるように工夫しているんですね。そうなんですね。で今からだいたい350年前の1657年に江戸の大半を焼き尽くした大火事があって、江戸の人口のだいたい1割ぐらいの人が犠牲になってしまったということがあったんですよ。Vì thế, tháp canh lửa được xây dựng tại nhiều nơi. Thời đó, người ta cũng đưa ra lệnh cấm xây nhà cao hơn tháp canh. Ngoài ra, một đặc điểm riêng của thời đó là người ta chưa dùng nước để dập lửa mà chỉ dỡ bỏ nhà để lửa không lan ra. Nhưng điểm thú vị của bảo tàng Fukagawa Edo không chỉ có thế. Không biết ở đấy đã có sushi chưa nhỉ? あるんです。昔だったらやっぱ冷蔵庫ないし無理ですよね。寿司の屋台もあったとは言われています。そうなんですか。江戸時代はある工夫をして新鮮なものをなるべく保存できるように工夫してたみたいですよ。どんな風に工夫してたんですか？それは後で江戸時代からのお店に行った時に実際に食べてもらいます。そういう店があるんですか？はい、2人にも食べてもらいたいなと思ってます。早く食べてみたいですね。じゃあそしたら早速行きましょう。じゃあ行きましょう。やったー、đi thôi, đi ăn thôi mọi người。さっき見てもらったお寿司屋さんで江戸時代から続く1702年のお店にこれからお連れします。1702年。もうなんか1700年書いてある。あれで元禄15年。Em cũng ra rồi. ありがとうございます。Cả ba người đều giống nhau nha. これが今から300年ぐらい前に作られた笹の葉寿司というお寿司です。Đây là sushi mà được sáng tạo 300 năm trước. Nó gọi là sasanohazushi đó. 江戸時代冷蔵庫が全くないような時代でしたので、この笹に巻かれているというのはこれが防腐効果があって日持ちがするようにこういう工夫をしてるんですよね。であと食べてみると分かると思うんですけど、この中のお寿司も、お酢で締めてで、日持ちをするように保存期間してます。Dùng rất là nhiều muối và giấm để giữ được đồ ăn nó lâu hơn. Tại vì ngày đấy chưa có tủ lạnh mọi người ạ. Itadakimasu. Mời mọi người. Mời mọi người. Nhìn giống con tôm lắm, đúng không? Trần trơn. Wow. Chua hơn, ngọt hơn và muối mặn hơn nữa. Không cần chấm nước tương đâu. Chị cũng ăn thử đi. Chị cũng ăn thử. Rất chia sẻ cả này. Đây chị ăn thử cái này. Đèn đen. Đây mọi người, nó cuốn trong cái lá tre thế này này. Mình ăn mình sẽ mở ra. Cha-da. Trứng rán nha. Điểm dừng thứ hai của chuyến tìm hiểu lịch sử Tokyo bằng tuyến tàu điện ngầm lâu đời nhất châu Á của hai MC sẽ là ga Ueno. Hãy chờ đón xem hôm nay anh Aoyagi sẽ dẫn hai MC đi khám phá điều thú vị gì nào. どこ行くんですか？実はここ上野にいる江戸東京の守り神に会いに行こうと思ってね。Rồng rồng ha.
Ôi, mình đã đến một khu sao rộng thế này nhỉ? Rộng thanh thang luôn. Giữa thủ đô Tokyo lại có một khu đất rộng thanh thang như này luôn nhỉ? この辺りは江戸時代からの日よけ地があった場所だったんですよ。深川の江戸資料館の時に、火の見櫓が置いてあったのありましたよね。はいはいはい。実際に街の中も何も建物を建てずに延焼を防ぐような街づくりの工夫をしていたんですね。 Ueno được cho là nơi tiêu biểu cho những cố gắng của người dân Edo đối phó với thiên tai. Đầu tiên phải kể đến là hỏa hoạn. Nhìn từ trên cao có thể thấy một nơi có mảng xanh của cây cối giữa lòng thành phố. Vào thời Edo thì diện tích của đất ở chùa lên tới 100 hecta. Hiện nay trở thành công viên với diện tích khoảng 50 hecta nhưng vẫn có công dụng là một nơi phòng cháy chữa cháy. Năm 1923, hỏa hoạn xảy ra do có trận động đất lớn ở Kanto. Những người chạy đến đây lánh nạn đã được an toàn. Thì khi có động đất xảy ra, mọi người chạy đến đây là chắc chắn là mọi người sẽ an toàn. Thiên tai thứ hai phải đối phó là động đất. あれは何ですか？あれは五重塔と言います。あの中には一説にはブッダの骨が入っていると言われています。で、あの五重塔のすごいのは、1627年に作られて、約400年間一度も地震とか災害で倒れたことがないんです。tại sao nhỉ? なんでですか？はい、それはですね、こちらです。はい。この五重塔の中はこういう構造になっています。で、まず見てもらいたいのがこの真ん中に通っている青い柱。これを心柱と言います。Simba Sira được treo lơ lửng trên một cấu trúc và di chuyển vào bên trong, đồng thời được cho là hoạt động như một con lắc và triệt tiêu các rung động trong trường hợp xảy ra động đất. Có cả tòa tháp 5 tầng tồn tại trên 1000 năm lịch sử nữa. ではこれから江戸の守り神に行きますよ。 Thứ ba là phải đối phó với tà khí. Mọi người ơi, nhìn này. Ôi, một ngôi chùa màu vàng chóe luôn, rất là đẹp. これはどういうところなんですか？はい、この場所は実はすごく悪い場所なんです。というのも、江戸城から見て、ここは北東の方角にあたります。北東というのは鬼門の方角といって、ここから悪い霊が入ってきてしまうので、それを守るために徳川家康を祀ってここ北東の守りにしたと言われている場所なんですね。Tokugawa Ieyasu là tướng quân đầu tiên của mạc phủ Edo. Ông đã bình định cuộc chiến tranh kéo dài 136 năm và tạo ra một đất nước không có những cuộc chiến lớn trong gần 300 năm. Vì thế, người ta tin rằng sức mạnh đó của ông có thể trấn áp cổng quỷ. Ngôi đền dành riêng cho Tokugawa Ieyasu được gọi là đền Tosogu và được trang trí bằng vàng lá. 本当の金ですか？本当の金です。Đúng rồi, là đúng luôn. Đây, ここに上野駅があるんですが、実は1925年に上野駅の工事が始まったのがあの場所なんです。ここですか？はい。Thế là mình đang đứng ở vị trí đầu tiên khởi công anh nhỉ? Đúng rồi đó. Vị trí lịch sử đó. Lịch sử tàu điện ngầm của Nhật Bản khởi đầu từ 98 năm trước, bắt đầu với việc khởi công xây dựng tuyến tàu từ Ueno đến Asakusa với quãng đường dài 2,2 km. Thời điểm đó, đây là một mỏ lộ thiên và hầu hết các công việc đều phải làm bằng tay.
Giờ thì hãy cùng đi đến bảo tàng tàu điện ngầm, nơi còn lưu giữ con tàu điện ngầm đầu tiên của châu Á, để khám phá xem thế nào nhé. こちらがね、日本で最初に走った地下鉄1001と書いてありますが、第1号車です。昭和2年、1927年の製造ですね。色すごい綺麗ですね。まあ復元をしてあるので綺麗に塗ってこれ展示をしてあり、足元気をつけてください。ありがとうございます。この電車はね、先ほど昭和では車内の方へどうぞ。はい。全部を鉄で作りなさいっていう指示があったため、鉄で作ってあります。見ると木で作ってあるように見えちゃうんですけど、実はこの窓と扉、こちらは木で作ってありますが、後の壁、鉄板なんです。そこに木目を描いていたと。それで落ち着きを醸し出していたっていうことになります。似てる。溶け込んでますね。はい。お、cái gì nhỉ? はい、じゃあね、今度はこちら、シールドカッターのカッターディスクといってね。Đây là lưỡi cắt của máy khiên. Nó giống như máy khoan lớn dùng để đào đường hầm. Hiện nay, tuyến đường sắt Hồ Chí Minh Metro cũng sử dụng kỹ thuật này trong việc xây dựng và thi công. Hiện tại, tàu điện ngầm ở Tokyo có 13 tuyến với 286 ga bên dưới mặt đất phức tạp như thế này. Tại bảo tàng tàu điện ngầm có mô hình lái thử tàu điện ngầm sử dụng toa tàu thật, và Trang đã nhận thử thách thử lái tàu này. どうぞ階段気をつけてくださいね。はい、ありがとうございます。気をつけて深く座って。 Cần bên trái là ga, còn cần bên phải là thắng. Nếu không tuân theo tốc độ hiển thị trên đồng hồ, tàu sẽ không thể chạy đúng giờ. Chạy rồi. Ôi tàu, chạy rồi mọi người, mình đang lái tàu này. Bám chắc tay vào nha. あそこまでで。そこまで行ったら戻す。Khi mà nó đạt đủ vận tốc cái nút đỏ này rồi là mình phải thả về. ベルが鳴ると変わります。今上り坂だからもう一回パワーを入れてください。Sắp tới ga rồi. Ga tiếp theo. まだブレーキかけないね。chưa. Sắp đến ga rồi. Mình nhìn tốc độ của tàu này mình để là. はい、じゃあここでブレーキ。từ từ. はい、一回戻します。はい、ブレーキです。Wow, chị Trang giỏi lắm luôn. 10番までですか？止まっちゃったけど。これだ。ちょっと2まで行きましょう。はい。ワンツー。はい。大丈夫。止まった。Ngưng lại rồi, trời. Stop. Thành công rồi. Mình đã thành lái tàu nha mọi người. Nàng cả y kanji desu yo ne. Về đi học lái tàu thôi. Và bây giờ thì họ sẽ lên tàu để đến điểm cuối cùng của tuyến tàu điện ngầm lâu đời nhất châu Á, ga Asakusa. Wow, có xe kéo nữa. Người xem người kéo kìa. Chắc thích ở đây nhỉ? Đi xe này. Đã đến Asakusa đấy. Có xe
người kéo. 浅草の名物。cái 掃除のシンボルで。 wow. では、お土産として、江戸時代からずっと庶民に使われてきた、でもね、古い伝統的な工芸品をご紹介します。それがこちらです。はい。じゃあ入りましょう。Tenugui là một món đồ có lịch sử trên 1000 năm, là món đồ không thể thiếu trong cuộc sống hàng ngày của người dân Edo. Tenugui có thể được sử dụng như khăn tay, dùng để lau mồ hôi, làm băng quấn khi bị thương, khăn cột đầu khi có lễ hội. Tại cửa hàng này có những chiếc khăn với các thiết kế đã có từ thời Edo. なんかこういう柄っていうのは、昔からあったんですか？そうですね。やはりその江戸の庶民に知れ渡る際に、江戸の人というか日本人の方、験担ぎとかそういうのを好みますので、柄に意味を込めて使われているということで、それぞれに意味合いを持たせた柄がもう江戸時代からずっと今にも至っていますね。これ鶴の模様なんですね。そうですね。はい。鶴の模様が使われてるんですか？こちらがもうずっと伸び続けたり成長し続けるっていう意味合いで、永続的なとか永遠にっていう意味がありますね。Trang và Akari đang lựa quà lưu niệm để mua tặng cho khán giả. Đây là phần quà dành cho ai trả lời đúng câu hỏi của chương trình. Hãy chờ đón nhé! Xung quanh ga Asakusa có nhiều nơi để tham quan vui chơi, trong đó phải kể đến Tokyo Skytree. Đây là tòa tháp truyền hình đứng độc lập, được coi là cao nhất thế giới. なんか五重の塔みたいなのが、ちょっと緑が茂っているところ、あそこが浅草寺、仲見世通りとかね、そういうのがあって、ではこれからお楽しみがあります。こちらです。Ôi ôi, nhìn lên sông. Mọi người ơi. Sợ lắm mọi người ơi. Đứng đây ngồi nhìn từ góc này kiểu như cảm giác như mình bị rơi tự do luôn xuống mặt đất ấy. Rồi, thôi không nhìn. Mình đi đâu vậy yêu? ところで、このスカイツリーは最新式の自立式電波塔なんですが、実は日本の古くからのある技術が応用されております。その技術は一体何だと思いますか？Kỹ thuật cũ, chắc là sử dụng gỗ. Em nghĩ là dùng gỗ à? Có thể, em không biết. Hintください。はい、ではヒントはこちらです。Cái này. Chị biết rồi. Hôm qua mình đã được xem cái này đâu đó Đúng rồi. わかりましたか？ Là cái này. Kỹ thuật Shimbashira sử dụng ở tháp 5 tầng cũng được sử dụng tại tòa tháp cao nhất thế giới này. ではここからはスカイツリーの構造について、専門のスタッフの方に説明してもらいます。ではお願いします。お願いします。はい、お願いします。はい、東京スカイツリーについてちょっとご説明させていただきます。スカイツリーなんですけれども、このように中央に心柱という柱が大きく立っていて、その周りを鉄骨が囲んでいるんですけれども、その揺れの周期が実は違っていて、Rung động bị triệt tiêu do sự chênh lệch tần số rung của trụ lõi và kết cấu. Cũng giống như tòa tháp 5 tầng truyền thống của Nhật Bản, không bị hư hại bởi động đất, bí quyết là nhờ cột trụ chính giữa. Tokyo Skytree cũng có cùng nguyên lý như vậy và được gọi là hệ thống kiểm soát rung động cột lõi. Ở Tokyo, ngoài việc trải nghiệm tham quan bằng tàu điện ngầm, chúng ta còn hoàn toàn được trải nghiệm bằng một phương tiện giao thông độc đáo nữa đấy. Đó chính là xe bus đi cả trên cạn và dưới nước, gọi là Skyduck. Chắc hẳn Skyduck sẽ là phương tiện khiến mọi người chú ý nhiều đấy.
Và xuống nước thôi nào. Sau khi dọn được những món quà độc đáo thì bây giờ cả hai sẽ lên đường đến nhà hàng mà anh Aoyagi đã hẹn họ. Không biết đó sẽ là một nơi như thế nào nhỉ? Giữa một cái nơi hoang vắng hai bờ sông thế này thì nhà hàng ở đâu nhỉ? Đúng rồi, ở đây không có nhà hàng nào cả. Aoyagi-san, doko? Ita! Aoyagi-san! Konban! Nani shiteru desu ka? 今日はこの船の上で食事をしてもらおうと思っていたので、夕食の準備をここでしてました。Khép lại một ngày khám phá lịch sử Tokyo dọc theo tuyến tàu điện ngầm lâu đời nhất là một bữa tối vô cùng ấn tượng cho hai MC. Họ sẽ cùng thưởng thức bữa ăn trên tàu và ngắm hoàng hôn trên vịnh Tokyo. Miếng cá lấp lánh, có cả mỡ, rất là nhiều mỡ luôn, chị nghĩ sẽ rất là béo đây nha mọi người ơi. Lấp lánh. Mình sẽ chấm với cái này. Mời cả nhà nhá. Chảy nước miếng. Wow, ngon ngậy nha, trời ơi béo lắm. Ngôi nhà thuyền này đã có từ thời Edo. Ăn uống trên tàu và ngắm nhìn cầu vồng là một trải nghiệm đặc biệt. Không biết phong cảnh thời Edo như thế nào nhỉ? Và lần này chương trình cũng có những cái phần quà đặc biệt dành cho quý vị khán giả trả lời đúng câu hỏi của chương trình. Câu hỏi là vị trí đầu tiên khởi công xây dựng cái công trình đường tàu điện ngầm đầu tiên của châu Á nằm ở ga nào? A. Shibuya. B. Ginza. C. Ueno. Ở ga nào nhỉ? Ga nào nhỉ? Rất nhiều phần quà đang chờ đón quý vị khán giả nha. Mời đừng quên nha. Chào tạm biệt Tokyo cùng những chuyến tàu điện ngầm khám phá lịch sử vô cùng thú vị. Tiếp theo, hãy theo chân hai MC khám phá Hokkaido bằng những phương tiện giao thông đặc biệt khác của Nhật Bản vào tuần sau nhé. Và đừng quên đón xem chương trình vào lúc 21h15 thứ ba hàng tuần trên kênh HTV9.